Mời cả nhà nha. Tuyệt vời luôn. Chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng Lam Tay Vlog đến với một món ăn rất là ngon vào tháng 3 này. Tháng 3, mùng 3 tháng 3, tức là Tết Hàn Thực đã sắp đến. Và đây là món bánh trôi. Xin giới thiệu với cả nhà món bánh trôi. Để làm được món bánh này thì chúng ta cần có nguyên liệu là bột. Đây là bột gạo tẻ mà nhờ? Nếp. À, đây là bột gạo nếp à? Đây là bột gạo nếp. Bột gạo nếp xay. Nhưng mà bố quay video xong bố làm con và bà. Vâng, đây là bột gạo nếp được xay mịn đấy nha. Đấy, có thể xay bột nước về ép khô hoặc là xay bột khô về cho thêm nước. Đấy, sau đó chúng ta nặn thành những cái viên nhỏ tròn tròn. Nếu đây là món như thế này này. Đâu? Như thế này này. Ôi, A Báo rất là giỏi bởi vì A Báo đã lặn cho. Ở lớp con từng làm bánh này rồi. Ồ, thế hả? Nó có màu tím, màu trắng, màu đen, các loại màu luôn. Và cả cầu vồng nữa. Vâng. Ngày mùng 3 tháng 3 là Tết Hàn Thực. Tết Hàn Thực là Tết truyền thống của người Việt Nam nha. Ăn cái này virus corona nó sẽ sợ ngay. Vậy là trong mùa dịch corona này thì ăn cái này rất tốt theo A Báo. Con trai tôi bảo thế. Phải không A Báo? Vùng dịch như này, vùng dịch ăn thì ngon, không vùng dịch thì ăn không ngon đâu. Cái đấy chả liên quan gì đến Tết Hàn Thực của chúng ta cả con ạ. Nhưng mà nó quý giá. Trong cái bánh trôi này, bánh nổi này thì không có nhân ở trong đâu nha, chỉ nguyên là bột nặn thành viên tròn như viên bi nha. Đấy. Làm sao mà cái viên mà bột chúng ta nặn ấy nó chỉ to bằng đầu ngón tay thôi, đừng to quá. Còn một số bánh cũng làm từ nguyên liệu này và cũng làm y xì như này nhưng nó lại to hơn, và người ta sẽ nấu đường phên và chan vào. Một mâm luôn. Trời, đẹp không? Sau khi nặn được như này thì chúng ta sẽ đun nước. Và đun nước cho sôi thì chúng ta sẽ thả những viên bánh này vào. Và lúc nào đợi cho những viên bánh này nổi lên và trôi đi thì nó chín. Và chúng ta sẽ lấy một chiếc muôi thủng hay là một cái chiếc vợt. Nó là đây. Đây chính là chiếc muôi thủng để tí nữa chúng ta vớt bánh từ trong nồi ra. Khi nó nổi lên thì nó chín rồi thì lấy cái này múc nha. Bánh Tết Hàn Thực thì có nguồn gốc từ Trung Quốc. Vào thời Xuân Thu Chiến Quốc, để về mùa vua thời Tấn, có một người quan lại đã phò tá ông khi ông lưu vong ở nước Tần và nước Sở. Ôi con trai con làm gì thế? Một cái mắt đâu, một cái. Nhưng mà sau khi ông được trở về hoàng cung thì ông lại quên mất cái người mà đã giúp đỡ ông vua, giúp đỡ ông vua ấy, khi mà trở về hoàng cung đã quên mất rồi. Là cái công ơn của cái người phò tá mình yêu mang mình trong cái thời gian mà mình phải lẩn trốn ở trong rừng ấy. Thế là cái người mà quan mà giúp đỡ
nhà vua thì quyết định là không làm quan nặng thế nữa và chuyển vào trong rừng sống ẩn danh cùng mẹ già. Sau khi ẩn danh cùng mẹ già ấy, thì nhà vua mới nhớ ra công ơn của họ, công ơn của người cận thần đó, và đi tìm mời người cận thần đó quay trở lại giúp đỡ mình. Nhưng mà hai mẹ con nhà cận thần đấy đã quyết định là không tham danh lợi, không quay trở lại nữa. Và nhà vua có một hành động rất là ngu xuẩn, đó là đốt rừng để cho cháy cả khu rừng, thiêu chết hai mẹ con kia. Người thần rất là ác độc. Cái ông vua nước Tấn này cực kỳ ác độc. Đấy là nguồn gốc. Sau đó này nhà vua lại thương xót một lần nữa đối với cận thần đó và quyết định là chọn ngày mùng 3 tháng 3 để làm Tết Hàn Thực. Và ngày mùng 3 tháng 3 ở bên Trung Quốc thì không có chuyện là nấu nướng hay là có bếp lửa gì đâu, mà tất cả thức ăn, thức uống đều được nấu từ ngày mùng 2 tháng 3 âm lịch. Còn ở Việt Nam mình thì chỉ ảnh hưởng văn hóa thời kỳ 1000 năm Bắc thuộc thôi, cho nên là đã bị biến đổi rồi. Mùng 3 tháng 3 chúng ta vẫn đốt lửa làm cơ bình thường. Chúng ta lấy cái phong tục tập quán hay này, mùng 3 tháng 3 này với ý nghĩa là nhớ đến những ông bà tổ tiên, những người đã sinh ra chúng ta, và làm món bánh trôi, bánh thịt chay. Sau khi đun nước sôi thì chúng ta sẽ thả vào, và những cái viên này đang nổi lên thì chứng tỏ nó đã chín ở đây. Còn mấy cái viên nữa nó không nổi lên. Món bánh trôi thì trong lễ Hàn Thực quên mất, từ nãy giờ không giải thích cho mọi người Tết Hàn Thực là gì. Đấy, Tết Hàn Thực là đồ ăn lạnh. Nhưng mà ở Việt Nam mình cái ngày mùng 3 tháng 3 thì không giống như Trung Quốc nha, cho nên là vẫn cứ nấu nướng bình thường luôn, làm món bánh trôi, bánh chay để tưởng nhớ đến ông bà tổ tiên, những người đã sinh thành cho chúng ta. Một phong tục truyền thống rất là lâu của dân tộc ta. Đây là tiếp thu văn hóa tích cực từ cái thời 1000 năm Bắc thuộc. Còn thời 1000 năm Bắc thuộc là thời nào thì chúng ta sẽ nhớ đến cái sự kiện An Dương Vương bị mất nỏ thần nhá. An Dương Vương bị mất nỏ thần vào tay Triệu Đà. Từ thời nhà Triệu chúng ta bị đô hộ 1000 năm cho đến 938 khi Ngô Quyền đánh tan quân Nam Hán tiếp cận Lăng nhá. Đó, sau khi vớt này ra thì chúng ta phải nhớ là chuyển sang phần nước lạnh luôn này. Nào, cho với nước lạnh thì nó mới tốt, nó không dính vào nhau bà ơi. Mời cả nhà nha. Tuyệt vời luôn. Năm 2020 Tết mùng 3 tháng 3 nó rơi vào ngày 26 tháng 3, tức là ngày thành lập đoàn ấy. Nhưng mà dạo này rảnh rỗi quá nên là Hamte Vlog sẽ làm cái món bánh này cho tất cả mọi người cùng xem. Và nhớ chuẩn bị ngày mùng 3 tháng 3, nếu mà rảnh rỗi thì chúng ta có thể lấy bột về chúng ta làm bánh. Tuyệt vời luôn. Ăn bánh này xong mà cày YouTube thì cả đêm luôn, không đói.